Cùng unboxing app setup với mình nào. Set này đang hát vì độ dễ thương của những chú vịt buồn. Nhìn mặt nó buồn một cách dễ thương. Hộp mù này sẽ ra một trong 6 chú vịt ngẫu nhiên và một vé bí mật. Đã thấy cái váy, mình biết là ai rồi. Đó là chú vịt cầu xin, tên em nó là cờ lì xì đắc. Xoay đầu, xoay chân đồ he. 10 điểm cho sự dễ thương này. Đăng ký kênh của Cá Heo để xem em nó thêm bạn nhé.